Bài thơ Bầm ơi của tác giả Tố Hữu. Ai về thăm mẹ quê ta, chiều nay có đứa con xa nhớ thầm. Bầm ơi có rét không bầm, heo heo gió núi lâm thâm mưa phùn. Bầm ra ruộng cấy bầm run, chân lội dưới bùn tay cấy mạ non. Mạ non bầm cấy mấy đon, ruột gan bầm lại thương con mấy lần. Mưa phùn ướt áo tứ thân, mưa bao nhiêu hạt thương bầm bấy nhiêu. Bầm ơi sớm sớm chiều chiều, thương con bầm chớ lo nhiều. Bầm nghe con đi trăm núi ngàn khe, chưa bằng muôn nỗi tái tê lòng bầm. Con đi đánh giặc 10 năm, chưa bằng khó nhọc đời bầm 60. Con ra tiền tuyến xa xôi, yêu bầm yêu nước cả đôi mẹ hiền. Nhớ thương con bầm yên tâm nhé, bầm của con mẹ vệ quốc quân. Con đi xa cũng như gần, anh em đồng chí quây quần bên con. Bầm yêu con yêu luôn đồng chí, bầm quý con bầm quý anh em. Bầm ơi liền khúc ruột mềm, có con có mẹ có thêm đồng bào. Con đi mỗi bước gian lao, xa bầm nhưng lại có bao nhiêu bầm. Bao bà cụ từ tâm như mẹ, yêu quý con như đẻ con ra. Cho con nào áo nào quà, cho củi con sưởi, cho nhà con ngơi. Con đi con lớn lên rồi, chỉ thương bầm ở nhà ngồi nhớ thương con. Nhớ con bầm nhé đừng buồn, giặc tan con lại sớm hôm cùng bầm. Mẹ già tóc bạc hoa râm, chiều nay chắc cũng nghe thầm tiếng con.